Hello, xin chào anh em. Hôm nay kênh YouTube Live Spy Motor Vlogs chia sẻ với anh em về một cái vấn đề, đó là cái cách mình thay nhớt ở nhà bán chuyên nghiệp ha. Thì em xe của mình bây giờ đi được khoảng 10.000 cây số ha. Thì xin mời anh em cùng theo dõi cái video này, tại sao mình thay nhớt ở nhà nó lại là bán chuyên ha. Rồi, thì hôm nay mình sẽ sử dụng cái nhớt Motul 300V để chăm sóc cho em nó nha. Ở những cây số trước thì mình đã có từng sử dụng nhớt khoáng của hãng, nhớt semi synthetic và nhớt fully synthetic của Repsol Racing. Thì sẵn video này mình sẽ chia sẻ luôn về cái sự trải nghiệm của mình về những cái loại nhớt đó ha. Rồi, tiếp theo thì mình sẽ giới thiệu cho anh em một số cái dụng cụ mình sử dụng ha. Cái thứ nhất đó là mình có một cái danh mục những cái dụng cụ mình mang theo để tiến hành là sửa chữa bảo dưỡng ha. Nếu anh em nào cần thì có thể để lại email và mình sẽ gửi cho anh em ha. Rồi, cái dụng cụ đầu tiên đó là một cái chìa số 8 ha. Chìa số 8 thì anh em dùng để mở cái nắp che lọc nhớt. Rồi, cái món dụng cụ thứ hai đó là một cái chìa số 14, anh em dùng để dùng để mở cái con ốc xả nhớt ha. Và cái dụng cụ thứ ba đó là một cái cây kềm. Ở đây mình có cái cây kềm đa năng Leatherman của Mỹ sẵn khoe đồ chơi luôn Công dụng của nó là dùng để mở cái nắp châm nhớt nha anh em. Rồi, tiếp theo thì anh em cần có cái phễu châm nhớt. Rồi, và một cái món không thể thiếu đó là nhớt Motul 300V. Đó, 2 chai, mỗi chai 1 lít ha. Tiếp theo là chúng ta cần có một cái lọc nhớt để thay. Rồi, và cuối cùng chúng ta có một cái chai xúc rửa khoang động cơ. Thì ở đây mình có cái chai của Voltronic E20. Công dụng là dùng để xúc rửa động cơ cho nó sạch những cái mùi than ha. Và ở đây mình có ghi luôn cái cách pha theo cái hướng dẫn của nhà sản xuất. Đó là chai này dung tích của nó là 300ml, sẽ dùng cho 3 đến 5 lít nhớt. Xe GSX-S 150 của mình là dung tích là 1,3 lít. Như vậy thì mình tính là cho nó trung bình là khoảng 100ml E20 nha. Sau đây thì mình sẽ giới thiệu anh em cái quy trình mình thay nhớt ở nhà nó như thế nào ha. Thì ở đây mình có 4 bước như sau. Cái bước đầu tiên đó là mình sẽ xúc rửa khoang máy với lại cái dung dịch E20 Voltronic Engine Plus. Thì cái đó mình sẽ pha 100ml pha vào, đổ vào cái lốc nhớt ha. Sang bước thứ hai là mình sẽ xả cái nhớt cũ ra. Và bước thứ ba mình sẽ thay cái lọc nhớt. Và bước thứ tư là mình sẽ thay nhớt mới. Rồi, ok. Bước đầu tiên là mình sẽ xúc rửa khoang máy với lại cái dung dịch Engine Plus E20. Thì mình sẽ đong 100ml đổ vào cái lốc nhớt ha. Và sau khi đổ xong thì mình sẽ đóng cái nắp nhớt lại và đề máy nổ Galanti trong 20 phút. Mình để Galanti để làm gì? Để cho cái dung dịch này đó nó sẽ trộn đều với lại cái nhớt cũ và nó sẽ được bơm đều lên cái đầu bò, lên cái hệ thống máy để nó vệ sinh sạch những cái bụi than sản sinh ra trong cái quá trình sử dụng. Đó. Thì trong cái thời gian chờ 20 phút này thì mình sẽ chia sẻ với anh em về cái sự trải nghiệm của mình về các loại nhớt mình đã sử dụng qua trên em xe GSX-S 150. Thì 500 km đầu mình đã sử dụng cái nhớt khoáng của hãng. Cái ưu điểm của nó là giá nó rất là rẻ ha. Nhưng mà cái sự cảm nhận của mình đó là cái cảm giác máy nó kêu nó khá là to và cái hơi nóng nó phà ra nhiều ha. Thì mình nghĩ chắc cái khoảng thời gian này là xe còn chạy rô đai cho nên là nó không có được mượt cho lắm. Rồi, sang đến khoảng 1.000 km thì mình chuyển qua sử dụng cái nhớt semi synthetic của cái hãng Cantex, đó là HAV Online. Thì giá của nó mắc hơn cái nhớt Suzuki một chút xíu thôi, nhưng mà cái cảm giác, cái trải nghiệm nó ngon hơn cái nhớt hãng. Đó là cái máy nổ nó nghe nó êm hơn và nó đỡ nóng hơn. Đó. Đến khoảng 3.000 cây thì mình đã chuyển qua dùng thử cái Repsol Racing 10WF40 fully synthetic. Giá nó mắc gấp 3 lần cái nhớt hãng ha. Nhưng mà cái cảm giác của nó thì nó cũng không có hơn được gì so với cái nhớt Cantex HAV Online đó. Thì nó được cái là mình sử dụng là 3.000 cây thì mới thay một lần ha.
Và một số bạn chia sẻ là cái cảm nhận sử dụng cái nhớt Repsol Racing đó là máy nó bốc hơn. Riêng mình á, mình sử dụng thì cảm giác máy nó vẫn như thường, không có cảm giác được cái sự bốc hay gì hết ha. Rồi, và bây giờ là chuyển sang 10.000 km. Mình chuyển sang trải nghiệm với lại cái nhớt Motul 300V. Nó mắc hơn cái nhớt Repsol khoảng 100k. Thì các bạn nói với mình là sử dụng nhớt Motul 300V này cho em GSX thì nó hơi phí. Nhưng mà thôi, thì có điều kiện thì mình thử trải nghiệm một lần xem sao, xem nó khác gì so với những cái nhớt kia. Thì cái nhớt ở đây mình mua là cái nhớt import từ bên Pháp bởi một cái công ty ở Việt Nam đó. Thì anh em nhìn trên cái chai thì có thấy dán tem nè ha. Và tem ở đây là nó tem có một lớp thôi chứ không phải là 3 lớp như hàng xách tay. Thì điều sợ nhất đối với những cái loại nhớt này là nhớt Motul 300V với nhớt Repsol Racing, sợ nhất là nhớt nhái nhớt giả thôi ha. Và sau khi mình chăm cái nhớt Motul 300V này đó, mình đi được khoảng 300 km đầu sau khi thay. Và cái điều kiện đi đó đường trường ha, tại mình ở dưới quê mà. Thì cái cảm giác của mình á, đó là máy nó đỡ nóng hơn Repsol rất là nhiều ha. Cái tiếng máy nó vọng lên thì nó vẫn như là Repsol hay Cantex thôi ha. Thì để khi nào mình có cái dịp mình lên Sài Gòn, mình đi đường kẹt xe á, thì mình sẽ có những cái trải nghiệm nó thực tế hơn, nó đa dạng hơn. Thì khi đó mình sẽ cho anh em biết thêm cái sự trải nghiệm của mình. Nhưng mà hiện tại đó, mình đi đường trường mình cảm thấy rất là khoái, rất là thích, bởi vì nó đỡ nóng hơn. Không hiểu sao thì có một số ý kiến các bạn khác thì nói là dùng cái Motul 300V nó rất là nóng, nhưng mình thì ngược lại, thì không biết sao ha. Như vậy 20 phút Galanti đã trôi qua. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành xả nhớt. Và trước khi xả đó thì mình phát hiện ra một điều thú vị. Tức là khi mình xúc rửa với lại cái dung dịch Voltronic E20 thì khi mà mình nổ máy lên á, thì nhớt nó vẫn động một ít ngay bên dưới cái cửa sổ lọc nhớt. Thì bình thường khi mà anh em đề máy lên thì bơm nó sẽ hút cạn nhớt, và trên cái cửa sổ nhớt thì anh em sẽ không thấy cái nhớt nằm đâu hết. Và khi mình thực hiện, mình tắt máy thì nhớt nó sẽ hồi về như ban đầu chỉ trong vòng 1 phút đổ lại thôi. Và một điều nữa đó là nhớt lúc này nó có vẻ là nó đen và nó đục hơn so với ban đầu. Điều này chứng tỏ là cái dung dịch xúc rửa Voltronic E20 Engine Flushing nó có tác dụng xúc rửa ha. Tức là nó vệ sinh sạch những cái bụi than, những cái bụi carbon ha. Rồi thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình xả nhớt. Sau khi tiến hành xong bước thứ nhất thì bây giờ chúng ta sẽ sang cái bước thứ hai, đó là chúng ta sẽ xả nhớt. Thì để xả nhớt anh em sẽ dùng cái chìa số 14 để xả ra. Và khi xả anh em nhớ hé cái nắp châm nhớt ra một chút xíu để nhớt xả ra được nhanh hơn ha. Thì như anh em thấy trên video, tức là sau khi xúc rửa cái khoang động cơ thì nhớt cũ xả ra cái màu của nó khá là đậm và đục ha. Và sau khi anh em xả cái nhớt cũ ra hết rồi á, thì chúng ta sẽ tiến hành qua cái bước 3 là thay lọc nhớt. Khi thay lọc nhớt thì anh em sẽ dùng cái chìa số 8 để mở cái nắp lọc nhớt ra. Và anh em cẩn thận, đó là khi mở cái nắp lọc nhớt thì cái nhớt còn dư nó sẽ tràn ra ngoài. Và khi anh em lấy cái lọc cũ ra, anh em đừng quên giữ lại cái phốt cao su O-ring của cái lọc nhớt. Vì nếu anh em quên cái vòng O-ring này thì cái bơm nhớt nó hoạt động không hiệu quả, nó không đủ áp lực để nó bơm cái nhớt, nên để bôi trơn cho cái đầu bò ha. Sau đó thì anh em sẽ thay cái lọc nhớt mới vào. Như vậy thì chúng ta đã xong cái bước thứ 3. Và trước khi mà chuyển sang cái bước thứ 4 là chăm cái nhớt mới thì anh em sẽ vặn cái ốc xả nhớt lại. Như đầu video mình có nói là thay nhớt bán chuyên nghiệp tại nhà. Thì đây là một trong những cái lý giải cho cái từ bán chuyên. Tức là mình sẽ dùng cái cần siết chỉnh lực, cần siết mà chỉnh được cái lực để chúng ta siết cái đai ốc lại. Theo cái thông số kỹ thuật của hãng thì ốc xả nhớt sẽ siết với lại lực là 18 Nm. Như vậy nó sẽ đảm bảo là không có quá lỏng gây cái sự rỉ nhớt, và cũng không quá chặt gây hư cái ren của đai ốc. Anh em chỉ cần vặn cái cần chỉnh lực cho cái cần siết đó là 18 Nm. Và khi anh em siết ốc lại, khi mà đủ lực thì cái cần nó sẽ nảy lên và nó kêu phát âm ra cái tiếng tạch tạch, báo hiệu là đủ lực rồi, là ok ha. Rồi, vậy là xong. Siết vậy là ok. Bán chuyên nghiệp.
Sau khi anh em siết ốc xả nhớt rồi thì chúng ta sẽ tiến hành châm nhớt Motul 300V mới vào. Thì nhớt Motul 300V T1 lớp này thì mình đã nói là nó xuất xứ ở Pháp và nhập khẩu bởi một cái công ty của Việt Nam. Thì cái vấn đề này mình cũng nghe seller họ nói vậy thôi chứ không có biết hàng thiệt hàng giả ha. Hàng thiệt hàng giả chỉ có người bán mới biết thôi. Và cái cách mở đó thì anh em sẽ kéo cái nắp chai lên, sau đó vặn cái nắp chai ra, rồi chúng ta sẽ khui một cái nắp siêu nữa ha. Thì đặc điểm của cái nhớt Motul 300V này thì nếu như mà loãng thì nó có màu xanh đọt chuối, còn nếu mà đặc hơn đó thì nó sẽ có cái màu hơi sậm sậm. Thì cái màu xanh này đó nó khiến mình liên tưởng tới một cái nhân vật, đó là cái máu của con quái thú Predator trong cái series phim Predator vs Alien. Có anh em nào fan hâm mộ của phim này không ha? Và cái đặc điểm nữa đó là cái nhớt này nó có cái mùi thơm nhẹ thoang thoảng nha anh em. Và cái dung tích của cái nhớt em GFX S150 này khi thay luôn cả lọc nhớt đó là 1,3 lít. Do đó thì khi thay anh em sẽ phải châm full một chai và thêm 300ml của chai thứ hai. Rồi, như vậy mình đã châm nhớt xong. Và anh em theo dõi cái cửa sổ châm nhớt thì nó nằm ở cái mức gần full ha. Không sao, tại vì mình đã thay cái lọc nhớt, do đó mình châm cái mức gần full là ok. Khi mà đề máy thì nó sẽ hụt, trong quá trình sử dụng thì nó sẽ bơm lên và nó sẽ vừa thôi. Ok. Như vậy cái video của mình ngày hôm nay chủ yếu chia sẻ về cái cách mình thay nhớt tại nhà theo cái cách là bán chuyên nghiệp ha, và sử dụng cái nhớt Motul 300V ha. Thì mình xin túm gọn lại tại sao là bán chuyên nghiệp, vì nó có hai cái vấn đề. Thứ nhất là mình thực hiện là xúc rửa cái khoang động cơ trước khi mà thay cái loại nhớt mới ha. Và cái thứ hai thì là cái vấn đề là siết ốc xả nhớt ha. Thì mình sử dụng cái cần chỉnh lực cho nó đúng với nhà sản xuất để tránh cái tình trạng là gây hư cái ốc ren nhớt hoặc là gây rỉ nhớt ha. Thì và mình cũng chia sẻ về cái cảm nhận những cái loại nhớt mình đã sử dụng và đang sử dụng ha. Ngoài ra mình xin nhắc lại, mình chỉ là người đam mê về xe thôi, mình cũng không có phải là thợ sửa xe, cũng không phải thợ máy gì hết nha anh em. Do đó là sẽ có những cái thiếu sót thì anh em có thể là góp ý và có thể bỏ qua cho mình ha. Ok. Rồi, cảm ơn anh em đã quan tâm theo dõi cái video này ha. Nếu anh em thấy nó thú vị thì đừng quên nhấn like ha, và bấm subscribe, đăng ký kênh để theo dõi những cái video mới nhất nha. Rồi, chúc anh em ngày cuối tuần thật là vui vẻ nha.